Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của khối không khí lạnh kết hợp với rãnh thấp trong đới gió Tây trên cao, hôm nay Bắc Bộ có mưa rét. Nhiệt độ toàn vùng giảm mạnh, hầu hết đều chỉ dưới 16 độ, thậm chí là càng về chiều trời càng rét hơn. Theo dự báo, trong đêm nay, không khí lạnh và rãnh thấp trong đới gió Tây vẫn còn hoạt động mạnh. Vì thế ở Bắc Bộ vẫn còn có mưa, riêng các tỉnh vùng núi phía Bắc có thể có mưa vừa, thậm chí có nơi mưa to. Vì thế nền nhiệt trong đêm nay tiếp tục giảm xuống, hầu hết chỉ khoảng từ 10 đến 13 độ. Riêng các tỉnh vùng núi nhiệt độ thấp dưới 9 độ. Sang ngày mai, không khí lạnh bắt đầu bước vào giai đoạn ổn định, trong khi đó rãnh thấp trong đới gió Tây thì di chuyển ra ngoài biển và suy yếu dần. Vì vậy mưa sẽ giảm và càng về chiều và tối mai thì Bắc Bộ sẽ khô ráo hơn. Nhiệt độ tăng dần phổ biến ở mức từ 16 đến 18 độ. Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai thì gió Đông Bắc của không khí lạnh kết hợp tương tác với sườn đón gió của dãy Trường Sơn nên một dọc các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa nhiều nơi, thậm chí có nơi mưa vừa, mưa to và dông. Nền nhiệt tiếp tục duy trì ở mức nhiệt thấp, phổ biến ở mức từ 17 đến 19 độ ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, 19 đến 22 độ là mức nhiệt ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế. Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 23 đến 26 độ, trong khi các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ. Nằm xa hơn về phía Nam, trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ không chịu tác động của không khí lạnh, các nhiễu động gió đông cũng sẽ không còn. Vì thế không chỉ Tây Nguyên mà cả Nam Bộ sẽ quay trở lại với trạng thái ít mưa, ngày nắng ráo. Với mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, còn ở các tỉnh Nam Bộ từ 32 đến 34 độ. Trên biển, trong đêm nay và ngày mai ở vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động. Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh. Ở vùng biển ngoài khơi Trung Bộ và khu vực giữa Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động. Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.